Ở đấy là Puyo, Ecuador, trong rừng Amazon, và đấy là trung tâm cứu động vật hoang dã. Bạn có thể thấy cái không khí ở đây. Ở đây không phải là sở thú bình thường, mà là trung tâm để cứu các động vật mà đang trong nguy hiểm. Tại vì người ta phá hủy rừng, thì cắt cây, hay muốn cướp các động vật để làm động vật riêng của họ. Thì họ muốn lấy cái da rất là nhiều thứ khác nhau, thì người ở đây sẽ cứu xong rồi tạo ra một môi trường khá là giống cái môi trường thật của chúng. Thì đấy là sở thú đầu tiên là thấy rất là tự nhiên và rất là tôn trọng các loại động vật. Con rất là thích quan sát và ngắm cảnh. Khi con được tự do khám phá và quan sát thiên nhiên thì con sẽ hiểu được tất cả các loại trên thế giới này đều quan trọng. Khi con đi sở thú thì con sẽ nghĩ là động vật chỉ ở đây để giải trí cho con người, nhưng mà không phải đâu. Có lúc bé thích tự đi một mình trước bố mẹ, và có lúc bé thích nắm tay của bố, và có lúc bé muốn được bé từ bố mẹ. Hai con vét màu đỏ bát mát đây, và không thể tự do chơi ở đây bé ơi. Rồi mình sẽ xem chợ ở Amazon như thế nào nữa. Người dân sẽ làm nhiều thứ bằng tay, nhiều hoa tai nha. Đây mình thấy trái na, rừng, ổi, zapote, cam, mango, táo, đu đủ. Mercado de productos de la zona. Có nghĩa là chợ những đặc sản từ chỗ này, vùng này, từ người địa phương. Hola, ¿la chirimoya? Sí. Thường người ta rất là tò mò với con, họ nói con là gringa, con nghĩa là người Tây, nhưng mà mẹ nói là không, con đã sinh ra ở đấy mà. Và sau khi đi chợ, mẹ sẽ đưa con đến công viên và ăn trái cây. Đây là chợ mới, và đây là lá trà Guayusa, giống trà xanh ở Việt Nam, rất là phổ biến. Các chợ ở đây làm nàng nhớ Việt Nam lắm, có nhiều trái cây. Nhưng mà nàng thích chợ Việt Nam hơn, người ta thân thiện hơn. Buổi sáng hôm sau nó sẽ ăn trái cacao, trái na, Rollinia và trái nho màu đen có hạt. Ủa, quả gì vậy? Quả này rất là giống quả trám ở Việt Nam. Ăn vào nó cũng có vị bùi bùi, nhưng mà hạt rất là to. Cũng được nhỉ, con gái ăn được không? Wow. Em bé thích. Béo béo ngại ngại. Ngày thứ ba, cả nhà sẽ đi khám phá một thác nước gần chỗ ở. Nó nghe trên suối rồi. Và nước có vẻ rất sạch sẽ, rất là màu xanh. Mình sẽ xem nào. Go down, down. Let's go down, down. Đã tới nơi rồi.
người gian thợ làm cái này. Đấy là parrot, nào không biết tiếng Việt chim này nói như thế nào. Nhưng mà đây rất là nổi tiếng, rất là phổ biến ở rừng Amazon này. Và nó thấy người dân rất là tôn trọng con chim này. Anh Đức đã đi tập gym nhiều hơn, các bạn thấy sao? Nó thấy những thứ đơn giản như đá hay cây cỏ thiên nhiên sẽ làm con rất là tò mò, thích chơi. Không cần phải mua quá nhiều đồ chơi cho con. Nhìn anh Đức kia. Thích quá, một nơi thiên nhiên không có ai hát, chỉ có gia đình mình thôi. Khi đi đâu đó, mình sẽ luôn luôn mang trái cây để ăn. Hôm nay có đu đủ. Bây giờ nó sẽ đi bơi một chút. Con đã khóc khi mẹ đi bơi, tại vì con không biết mẹ sẽ quay lại với con. Nó thấy rất là khó khi bé khóc và muốn quay lại với con, nhưng mà cũng phải tận hưởng cuộc sống. Rồi, đã bơi và chơi trong vài tiếng. Bây giờ đến lúc để về cho con ngủ trưa. Rồi đi về có cái câu quyết định mà sẽ đi bộ về thay vì đi taxi. Rồi bạn đã gặp một người dân rồi. Đây là nơi mà hai con sông gặp nhau ở thành phố Tana, tỉnh Napo, nước Ecuador. Về rồi mà bé vẫn muốn chơi, hát mình. Có lúc thì cả nhà sẽ ở một chỗ đơn giản, mà có lúc nó sẽ thuê một chỗ xa xỉ hơn một chút cho thoải mái, cho con ngủ ngon. Đặc biệt khi mới ở một chỗ mới thì muốn thích nghi. Trong rừng Amazon thì mùa nhiều lắm, không đi ra ngoài được, thì hai mẹ con chỉ trong nhà tập vẽ. Mỗi ngày lên trung tâm thì phải xuống dốc, lên trung tâm mua đồ. Sáng nay cả nhà sẽ đến chợ truyền thông. Vừa đi vừa đi. Một ngày mới là một chuyến đi mới. Hôm nay mình sẽ đi sâu vào rừng hơn. Ở đây người ta bán chuối, bắp và con trùng này họ ăn sống luôn á. Thường thì nước này sẽ màu xanh, nhưng mà tối qua đã mua rất là to ở trong rừng Amazon thì gần như là ngày nào cũng mua. Thì nước này không có đẹp lắm, nhưng mà cũng bơi được. Và nếu con vui thì không sao cả. Hết mưa rồi. Đi du lịch với bé thì thường bé sẽ ngủ trên xe luôn. Tại vì khác bố mẹ biết thì con chỉ có còn 1 tuổi, 2 tuổi, 3 tuổi thì rất là khó. Đi xe buýt hay đi ô tô hơn 1 tiếng, con sẽ quải khóc nhiều lắm. Đấy là điểm du lịch khá là phổ biến, tên là Laguna Azul, là Blue Lagoon, tức là cái hồ màu xanh.
Thường thì nước màu xanh nhưng mà hôm nay không, nó màu nâu. Mình sẽ khám phá và thư giãn ở ngoài thiên nhiên. Mỗi lần mình đi đâu đó trong thiên nhiên mình sẽ mang trái cây và rau và nước. Cảnh ở đây trong rừng Amazon rất là khác so với vùng núi mà cả nhà là sống. Ở nước Ecuador khá là nhỏ nhưng mà rất là đa dạng và phong phú. Chắc chắn không phong phú như Việt Nam nhưng mà cũng rất là ok. Các bạn thấy sao? Các bạn có muốn đi du lịch ở Ecuador không? Em bé rất là nghiêm túc tại vì bố sắp trải nghiệm. Rồi, ngày thứ 5, cả nhà ở một chỗ mới, tên là Magia Verde, Green Magic. Và nó sẽ cắm trại với bé một mình. Anh Đức không có muốn. Thì thôi, không có muốn ép anh ấy cắm trại khi không muốn, nhưng mà nó muốn. Alright, nó và bé đã ngủ trong cái lều. Rất là thú vị nhưng mà cũng hơi mệt một chút. Thì đi khám phá gần đây có gì vui không? Đấy là một cây rất là lớn tuổi. Người dân nói là cây này vài trăm tuổi luôn. Già hơn tất cả mọi người mà nó biết. Rồi quay lại nhà, cái lều ngủ trưa. Nó đã giật cái bướm bằng tay nhưng mà vấn đề là không có phơi khô tại vì trong rừng lúc nào cũng mua. Không biết làm gì, chắc là còn không có xài bướm hôm nay. Sáng nay là sẽ đi thác nước và đang đợi cho xe buýt ở đây tại vì phải đi bộ ra trung tâm mất 30 phút. Nhưng mà em bé thì hơi có một chút. Là đã em bé hôm qua rồi vài lần đi trung tâm. Thì hôm nay là chỉ một lần xe buýt 30 cent thôi. Thì đợi đây xem có xe buýt không. Rồi sẽ gặp bố, gặp anh Đức. Anh Đức không muốn ở trong cái lều. Anh ấy muốn ở trung tâm thì hai người đã đi hai hướng khác nhau. Đâu có gì đâu. Mỗi người mỗi sở thích đúng không? Không sao cả. Mesa Huayli, el primer puerto turístico de la Amazonia, có nghĩa là nơi đầu tiên để đón khách đi du lịch ở rừng Amazon. Ở đây có nhiều không khí nữa. Cacao có ngon không anh ạ? Rất là ngon. Mama. Baby. Baby. Mama. Agua. Rồi, vì do mưa đã thay đổi kế hoạch rồi, hôm nay mình sẽ đi thăm một cộng đồng Bà Đỡ Đẻ trong rừng. Đấy là chỗ duy nhất là thuê trong rừng mà người ta có thể đến và sinh con một cách tự nhiên. Có một nhóm người địa phương, người dân tộc tên là Quechua, và họ là người phụ nữ lớn tuổi có rất là nhiều kiến thức về việc sinh con, thì họ đã xây dựng cái chỗ này cho những người phụ nữ ở cộng đồng để sinh, không có thuốc tê, không có sinh mổ, chỉ có sinh một cách tự nhiên. Ở nhà bếp họ sẽ nấu cái thảo mộc để hỗ trợ việc sinh con và phục hồi sau khi sinh. Trong rừng Amazon có vô số loại thảo mộc rất là bổ, ngon bổ rễ và có rất là nhiều tác dụng. Rất tiếc là việc sinh con ở nhà hay ở những trung tâm như thế này không có phổ biến như ngày xưa. Rất là nhiều người sống trong nỗi sợ hãi là việc sinh con rất là nguy hiểm, nhưng mà không phải đâu, đó là bẩm sinh của người phụ nữ và có thể rất là dễ dàng. Vấn đề là mình đã có suy nghĩ áp đặt từ xã hội.
Na đang mong ước là tất cả các em bé sinh ra trong sự bình an. Tất cả các phụ nữ có thể sinh con theo ý mình. Và trong tương lai khi nào về Việt Nam, Na muốn lập một trung tâm như thế này. Và Na sẽ hỗ trợ bất cứ phụ nữ nào mà muốn sinh con tự nhiên ở nhà. Na sẽ ở đó với bạn. Trung tâm này cũng bán những thực phẩm hữu cơ, nhiều đậu gỏi và tinh dầu để kiếm được nhiều tiền hơn để hỗ trợ phụ nữ trong cộng đồng. Rồi ngày thứ Bảy trong rừng, cả nhà sẽ đi rất là sâu vào rừng để tìm được một cái thác nước. Ở đấy là rất sâu vào rừng thì mình sẽ mặc giáp như thế này để không bị trơn. Tại vì trong rừng nhiều mùa lắm. El mismo sendero va enseñando el camino. Vas a llegar a una explanada. Thì chú ấy đã giới thiệu một chút cái đường đi nhưng mà không có thuê. Chú ấy hướng dẫn. Thường thì thích tự đi thôi. Thuê người thì vừa mất tiền vừa không biết. Nó thích tự đi tại vì tự khám phá và nó thú vị hơn. Có lúc mà các bạn bình luận là tại sao Na khó thở. Tại vì Na đang bế một con gái rất là bự, rất là mẫu mởm. Na đang đi dạo trong rừng và sắp tới Na sẽ chia sẻ thông tin mới để các bạn hiểu nhiều hơn tại sao Na khó thở một chút khi em bé rất là lâu như thế này. Trời ơi, mình cần đi như thế này 45 phút. Như vậy cũng không dễ dàng, nhưng mà có em bé nữa là một thử thách không nhỏ. Nhưng mà đang nhớ. Đường ở đây rất là lầy lội và có những đoạn rất là dốc, rất là dễ ngã, đặc biệt khi bế em bé. Nhưng mà chú đã nói khi tôi còn xong thì phải tìm một lời đi nào đó gần đây thì phải xem nó ở đâu. Rồi từ đây mình sẽ khăn qua xong rồi đi lên 3 phút thì tới. Chú ấy bảo là khi tới còn xong thì phải đi qua. Nói kiểu nó rất là dễ dàng nhưng mà thực tế thì không có dễ dàng đâu. Nước chảy rất là mạn mễ luôn. Nhưng mà may mắn là khi tới nơi này có một nhóm người khác và họ giúp mình đi qua. Lần đầu tiên thấy cái hang động lớn ở Ecuador này. Và nó cũng có một cái hồ rất là đẹp để bơi. Anh Đức đã đi vào bơi luôn. Mà chắc chắn là không bán các hang động ở Việt Nam, ở Quang Bình. Các bạn đã đến Quang Bình chưa? Con thấy bố bơi không vui lắm. Na cũng bơi một chút. Ở đây có một gia đình cũng có con lai, người Ecuador và người Đức. Khi đi du lịch thì gặp rất là nhiều người từ khắp thế giới. Mình luôn luôn mang bơ. Món yêu thích của con gái đó. Quần áo thì ướt hết nhưng mà phải đi trước khi buổi tối. Nếu không thì sẽ bị lạc đường. Sợ lắm. Và đã lấy lại năng lượng sau khi đi bơi. Vui lắm. Rồi, mỗi lần dốc. Thấy bao trời rồi. Con đang quải khóc tại vì muốn mẹ bé. Nhưng mà nó mệt lắm. Cô cũng ra khỏi rừng rồi. Yeah, an toàn rồi. Rồi, sáng hôm sau đi chợ, lấy lại năng lượng mua trái cây
và gặp lại một người bạn mà mình đã gặp khi ở biển. Rất là thích gặp lại các bạn. Và con cũng có một người bạn lớn tuổi hơn một chút, nhưng mà chúng chơi rất là thân thiện với nhau. Bạn này thì nói tiếng Tây Ban Nha, thì hai đứa có thể nói tiếng Tây Ban Nha với nhau, nắm tay và chạy. Rất là dễ thương. Na chúc các bạn bình an và chúc các bạn cũng có chuyến đi rất là vui, kể cả ở Việt Nam hay ở nước ngoài. Thế giới này có rất là nhiều nơi mới để khám phá. Cảm ơn bạn.